Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là anime Jujutsu Kaisen vật thể bị nguyền rủa đã phát hành những tập đầu tiên và nhanh chóng thu hút được rất nhiều sự chú ý. Phần manga của series cũng đã ra tới chapter 126, nhưng khá đáng tiếc khi các trang web truyện của Việt Nam chúng ta chỉ mới cập nhật tới chapter 102 mà thôi. Nhưng hãy yên tâm tham gia ngay cộng đồng Jujutsu Kaisen trên kênh YouTube của Anime Wiki bằng cách đăng ký và nhấn vào chuông thông báo. Chúng ta sẽ cùng nhau đàm đạo về những điều thú vị của series manga anime này nhé anh em. Và như tiêu đề của video ngày hôm nay, hãy cùng tớ khám phá về Sukuna, thân phận bí ẩn của Itadori và mối liên hệ của cậu với Sukuna. Đó là những điều rất thú vị đấy. Lưu ý video có chứa spoil, đề nghị anh em cân nhắc trước khi xem. Hơn 1000 năm trước khi câu chuyện của Itadori bắt đầu, đó là khoảng thời gian hoàng kim của các pháp sư, và thời đó tồn tại một pháp sư có tên là Ryomen Sukuna. Ông ta rất am hiểu về lời nguyền và cực kỳ mạnh mẽ. Tuy nhiên vì một lý do bí ẩn nào đó, chẳng phải là vì đi hóng gió ở Hồ Tây ở nhà người yêu cắm sừng hay có 100k anti-fan, mà Sukuna trở thành một con quái vật dị dạng với 4 tay 2 khuôn mặt, thích giết chóc vô cùng tàn bạo. Hắn đi đến đâu là đổ máu ở đó. Dù tung hoành trong thời đại của những pháp sư vĩ đại, nhưng phải mất rất nhiều thời gian và nỗ lực Sukuna mới bị đánh bại. Tuy nhiên sự ám ảnh của hắn ăn sâu vào thế giới Jujutsu đến mức sau khi chết, phần còn lại cơ thể của Sukuna không bị phân rã. Các pháp sư dù cố gắng đến mấy cũng không thể tiêu hủy được chúng. Từ đó câu chuyện về 20 ngón tay của Sukuna bắt đầu. Thời gian trôi đi, vượt qua quy luật thời gian, những ngón tay ấy dần trở thành một vật thể nguyền rủa. Chúng rải rác khắp nơi, không ngừng tích tụ sức mạnh tà ác và thu hút các nguyên hồn tìm đến. Các pháp sư liên tục tìm kiếm và phong ấn chúng nhưng vẫn không thể thu thập được toàn bộ. Theo lời của Sukuna, thì ông ta đã thi triển một lời nguyền hồi sinh vào những ngón tay của chính mình. Mỗi ngón trong số chúng sở hữu một phần sức mạnh của ông ta, và những nguyên hồn nuốt chúng sẽ được sở hữu lượng sức mạnh khổng lồ đó. Tuy nhiên, về vấn đề an toàn thực phẩm và y học, ngón tay của Sukuna mang độc tố cực mạnh. Nếu ai nuốt phải sẽ chết ngay lập tức. Theo Megumi thì tỷ lệ sống sót khi nuốt chúng là 1/1.000.000, và suốt 1000 năm qua chưa có ai làm được điều đó. Thậm chí ngay cả các nguyên hồn cũng chỉ được tăng thêm sức mạnh chứ không thể tiêu hóa được những ngón tay. Vì thế có thể nói xác suất để Sukuna hồi sinh gần như là không thể. Thế nên việc một thanh niên mặt học sinh body phụ huynh nào đó có tên là Itadori trong một phút cao hứng lỡ nuốt một ngón tay và trở thành vật chủ của Sukuna đã khuấy đảo giang hồ. Các pháp sư nhanh chóng dồn sự chú ý đến nhân vật kiệt xuất ấy, không phải vì phong cách độc lạ trong ăn uống của cậu, mà là vì Itadori chính là phương án duy nhất để tiêu hủy những ngón tay, tận diệt hoàn toàn Sukuna. Theo đó họ sẽ để cậu nhóc thỏa mãn gu ăn mặn bằng 19 ngón tay còn lại, sau đó tiến Itadori về chầu ông vãi. Kể từ đó thì cuộc phiêu lưu của Sukuna và Itadori bắt đầu. Bên cạnh khả năng tự động tạo ra một cái miệng trên cơ thể vật chủ để khịa thiên hạ, và chưa có nhiều cơ hội để bung lụa, nhưng có thể nhận định Sukuna rất mạnh. Hắn mạnh đến mức từng làm mất cân bằng cán cân thiện ác và được nhận định là người mạnh thứ 2 game chỉ sau ông thầy lên đỉnh không cần cầu thang Satoru Gojo. Thế nhưng nhiều fan vẫn nhận định nếu có một trận đấu giữa Satoru và Sukuna thì vẫn chưa biết ai thắng ai bại. Là vua lời nguyền, Sukuna thông thạo vô số lời nguyền cao cấp và mạnh mẽ. Một trong số đó chính là lời nguyền hồi sinh, khiến các pháp sư dù mạnh đến đâu cũng phải ngậm ngùi bất lực. Ở những lần hiếm hoi được đổi vai Itadori, Sukuna thể hiện khả năng càn quét chiến trường vô cùng khủng khiếp. Hắn có thể ném Megumi nhẹ một cái đã bay xuyên qua nhiều tòa nhà cao tầng. Độ bền của ông ta cũng thuộc dạng trâu đánh lâu mỏi tay, khi va đập qua hàng loạt tầng nhà mà không có một vết xước. Ở trận chiến với nguyên hồn đặc cấp, trong cơ thể Itadori một ngón, Sukuna đã phô diễn tốc độ tấn công nhanh đến mức cắt đứt tay nguyên hồn đặc cấp trước cả khi hắn nhận ra mình đang cosplay dương quá. Khả năng tái tạo của Sukuna cũng nằm ngoài tầm hiểu biết của con người, khi Megumi từng nhận định vua lời nguyền đã đảo ngược quá trình tổn thương chứ không phải đơn thuần tái tạo nó. Bên cạnh đó, Na hai mặt còn được biết đến là vua chất độc, có thể kháng mọi loại độc tố. Itadori cũng được thừa hưởng khả năng này từ ông ta. Ngoài khả năng sử dụng các lời nguyền thì phần lớn chú thật của Sukuna vẫn còn là bí ẩn. Những gì hắn thể hiện cho đến nay là có thể sử dụng chú lực để cắt mục tiêu thành nhiều mảnh, hay điều khiển lửa để tấn công đối thủ tầm xa. Sukuna cũng có thể khuếch đại lĩnh vực, tạo ra một ngôi đền được trang trí bằng những chiếc đầu lâu rất đáng sợ. Không như những lĩnh vực khác trong series, quỹ miếu của Sukuna không tạo ra một vùng không gian bao phủ mọi thứ, mà nó tồn tại như một pháo đài kiên cố, làm tăng hiệu quả các đòn tấn công của ông ta trong bán kính 200m. Chúng ta có thể thấy khi quỷ miếu được kích hoạt, uy lực và tốc độ những lát cắt của Sukuna được gia tăng khủng khiếp. Nó còn có thể tạo ra một khu vực được gọi là nội giới, nơi ông ta có thể giao tiếp với linh hồn của Itadori, thậm chí cả hai còn tranh thủ chọn nhau rất nhiệt tình.
Nếu anh em để ý, đó là khá đặc biệt khi ngoại hình của Sukuna trong nội giới rất giống với Itadori. Thậm chí trong đoạn hồi tưởng của Satoru, chúng ta có thể thấy hình dạng vô lời nguyền chẳng khác gì Itadori phiên bản hóa quỷ. Chính vì thế ta không nghĩ đó là sự ngẫu nhiên. Từ tập đầu tiên của Jujutsu Kaisen, thân thế thực sự của Itadori vẫn còn là bí ẩn. Từ nhỏ, cậu nhóc đã sống với một người ông đơn độc. Khi nằm trên giường bệnh, ông của Itadori từng muốn kể cho cậu nghe về cha mẹ, nhưng chưa được tác giả cho phép. Trước khi chết, ông đã nói rằng Itadori rất mạnh và hãy dùng sức mạnh đó để bảo vệ con người. Chính vì thế, câu hỏi đặt ra là sức mạnh ấy của thanh niên ăn mặn này từ đâu mà có. Trước khi gia nhập học viện pháp thuật, Itadori chỉ là một cậu nhóc cao trung bình thường, nhưng đã có thể đập đá phá tường dễ dàng hay ném một quả bóng chì với lực đủ mạnh để làm cong một cột gôn. Về khoản tốc độ, cậu cũng vượt xa người thường khi hoàn thành đường đua 50m chỉ trong 3 giây. Yugi cũng chứng minh là cậu có tiềm năng chiến đấu bẩm sinh khi có thể làm chủ một vũ khí trong khoảng thời gian ngắn hay chiến đấu với nguyên hồn dù chưa từng được huấn luyện. Sức mạnh có thể thông qua quá trình luyện tập cực khổ để có được, nhưng ở Itadori đó hoàn toàn là bản năng tự nhiên. Vì vậy, rất có thể xuất thân của anh chàng này cũng không phải bình thường. Đó cũng là mô típ thường thấy của anime shonen mà. Còn về phần Sukuna, hắn thực chất được lấy ý tưởng và xây dựng ngoại hình từ Ryomen Sukuna, một con quỷ thời cổ đại từng xuất hiện ở tỉnh Hida, Nhật Bản. Trong cuốn Nhật Bản Thư Kỷ, một tài liệu cổ ghi chép về những thần thoại của Nhật Bản thì Ryomen Sukuna có 4 tay, 4 chân và 2 gương mặt quay về hai hướng đối nhau. Hắn ta cũng được đánh giá là khá thông minh và có sức mạnh siêu phàm. Ngày ấy trong mắt triều đình, Sukuna là một con quỷ tàn ác, chuyên đi cướp bóc và gieo rắc hỗn loạn. Họ liên tục cử binh lính săn tìm và trục xuất hắn ra khỏi Hida. Tuy nhiên khá ngạc nhiên khi đối với người dân xứ Hida thì Sukuna là một vị thần, một anh hùng trong lòng họ. Tại sao tớ lại nhắc đến điều này? Theo lời của Satoru thì hơn 1000 năm trước, Sukuna từng là một pháp sư rất am hiểu về lời nguyền, nhưng vì một lý do bí ẩn nào đó đã trở thành một con quái vật dị hợm và vô cùng tàn ác. Satoru cũng có nhắc đến việc Sukuna đã vượt qua giới hạn thời gian không bị lão hóa, hay sau khi chết cơ thể không bị phân hủy. Bản chất lời nguyền thường đi cùng với linh hồn và năng lượng nguyên rủa. Vì thế rất có thể Sukuna đã thi triển lời nguyền lên chính bản thân hắn để đạt được sự bất tử. Chắc hẳn khi anh em theo dõi Jujutsu để đặt câu hỏi nguyên hồn từ đâu mà ra, tại sao chúng lại có những hình thù tởm lợm đến thế? Về bản chất, nguyên hồn là sản phẩm từ những năng lượng tiêu cực của con người như sợ hãi, hối hận, căm thù vân vân. Tuy nhiên lý do vì sao nguyên hồn có thể phát triển thành các hình dạng và đe dọa đến mạng sống con người vẫn chưa có câu trả lời. Bên cạnh đó, từ những thời đại đầu tiên của pháp sư cho đến cuộc phiêu lưu của Itadori, người ta vẫn chưa hiểu được mối liên hệ giữa linh hồn và thể xác. Nói cách khác, họ vẫn luẩn quẩn trong câu hỏi linh hồn có trước hay thể xác có trước. Điều này giống như câu hỏi quả trứng có trước hay con gà có trước vậy. Là vô lời nguyên kẻ hiểu rõ bản chất của linh hồn và năng lượng nguyên rủa. Rất có thể Sukuna đã biết rõ câu trả lời, nhưng để giải quyết hoàn toàn vấn đề dường như cần đổ rất nhiều máu. Đường lối của Sukuna chắc chắn sẽ gặp phải sự cản trở của pháp sư, và đó là lý do vì sao ông ta quay lưng chống lại thế giới. Tương tự, câu chuyện Sukuna trong thần thoại Nhật Bản là tội phạm của triều đình nhưng là người hùng của nhân dân. Sukuna trong Jujutsu Kaisen rất có thể cũng là kẻ như vậy. Bên cạnh đó, trong quá khứ Sukuna từng bị các pháp sư đuổi giết. Nhưng nếu anh em để ý, khi lần đầu tiên ông ta tỉnh dậy trong cơ thể của Itadori, thứ Sukuna nghĩ đến không phải là tìm diệt pháp sư để trả thù. Vì thế rất có thể ông ta thực sự không bị các pháp sư giết, mà trong quá trình chiến đấu đã bị ảnh hưởng bởi chính lời nguyền của mình, khiến cơ thể suy yếu và buộc phải hy sinh để thực hiện lời nguyền tái sinh. Việc Sukuna tái sinh lên Itadori trông thì có vẻ là hoàn toàn ngẫu nhiên, nhưng thực sự thì đó là điều cực kỳ đáng chú ý, bởi 1000 năm chưa có ai hấp thụ được những ngón tay của Sukuna, đặc biệt hơn khi một thanh niên có ngoại hình gần giống với ông ta có thể làm được điều đó. Trong quá khứ, Sukuna cũng từng là con người, nên rất có thể vua lời nguyền chính là tổ tiên của Itadori. Nói cách khác, lời nguyền hồi sinh của Sukuna mang tính chất chọn lọc, chỉ những ai có huyết thống của ông ta mới có thể sống sót khi nuốt những ngón tay, và Itadori chính là một trong số đó. Cũng chính vì sự phản bội của Sukuna trong quá khứ mà con cháu thế hệ sau này của ông ta buộc phải sống khép kín và chết trong đơn độc như ông của Itadori. Nếu điều đó là thật thì không có hiểu khi Itadori sở hữu sức mạnh phi thường cùng bản năng chiến đấu mạnh mẽ đến thế, và việc cậu hấp thụ những ngón tay thực chất là toàn bộ kế hoạch của vua lời nguyền Sukuna. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về Sukuna, về thân thế cũng như mối liên hệ bí ẩn giữa ông ta với Itadori. Anh em nghĩ sao về điều này? Hãy đưa ra nhận xét của mình ở phần bình luận. Còn bây giờ video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.